Konnichiwa. Chào mừng các bạn đến với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho tất cả mọi người. Như các bạn cũng đã biết, cá hồi hiện nay là một siêu thực phẩm và mang lại cái sức khỏe rất là nhiều. Hồi xưa lúc mà Cương chưa có biết cách phi lê cá hồi như thế nào á, thường là Cương sẽ tới các nhà hàng Nhật và Cương order những cái miếng sashimi cá hồi này. Và Cương thắc mắc là làm sao mà cái miếng cá hồi đó nó cắt rất là đẹp. Cả tập ngày hôm nay Cương sẽ hướng dẫn cho các bạn phương pháp từ A tới Z làm sao để mà phi lê con cá hồi này cho chính xác và vẫn giữ được hương vị tự nhiên của nó và mang lại hình hài đẹp nhất có thể. Bắt buộc mình phải mài con dao cho bén, cái này là tip number one khi mà mình làm về sashimi ha. Muốn phi lê cá cho chuẩn xác và tận dụng được hết cái nguyên vật liệu của mình đó, mình phải mài con dao cho bén. Đây là điều mà bất kỳ ai làm về bếp Nhật mình phải giỏi, đó là mài dao. Tổng cộng mình sẽ có 3 công đoạn, mình mài qua 3 loại đá khác nhau. Đó chính là đá nhám này ha, một cục đá mịn trung và một cục đá thật mịn, đó là cục này. Các con số của mình á bao gồm từ 500, cục đá này là cục đá 500, cục đá ở giữa là cục đá 1000 và cục đá này là cục đá 5000 ha. Thì mình sẽ mài theo thứ tự là cục đá nhám trước, cục đá 500 trước, sau đó tới cục đá 1000. Cuối cùng là mình sẽ mài cho bóng lại với cục đá 5000. Cách mài thì thường á mình sẽ chia con dao mình làm 3. Đó, phần đầu dao, phần thân dao và phần mũi dao. Thì hồi nãy Cương đã mài cái phần đầu dao rồi, bây giờ Cương mài phần thân dao nha. Để mà mài được con dao cho bén á, thì cả hai mặt dao của mình á, mình đều phải mài cùng một số lượng. Ví dụ như mình mài bên mặt trái là 30 lần chẳng hạn, thì mặt bên phải mình cũng mài 30 lần. Và cái độ nghiêng của nó phải giống nhau. Ví dụ như mình nghiêng khoảng góc 20 độ thì bên phải mình cũng phải nghiêng một góc y như vậy. Cái cường độ mà Cương hay sử dụng để mà mài dao á là khoảng 20 độ. Ở các nhà hàng Nhật thông thường là cục đá 500 và cục đá 1000 á, họ sẽ ngâm trong nước 24/24 để mà khi cần thiết á, họ lấy cục đá ra và họ mài ngay. Họ không cần phải chờ cái cục đá này nó phải hút nước vào. Bây giờ Cương cũng mài lại và Cương chia con dao của Cương ra làm 3 khúc và Cương mài từng khúc theo số lần y như nhau nha. Và con số của Cương thường hay sử dụng là 30 lần với một góc là 20 độ nha. Đối với bếp Nhật thì họ sẽ sử dụng dao D3. Dao D3 là con dao này nè các bạn, dao ngắn này ha. Các bạn cũng có thể thấy là nó rất là bén rồi ha. Và bây giờ mình chuyển qua công đoạn phi lê cá hồi. Rồi hôm nay chúng mình có cá hồi đến từ Na Uy với cân nặng là 8 kg. Để mà làm được cá hồi á, trước hết á, các bạn phải lau sạch cá hồi của mình để cho nó bớt nhớt đi. Bên trong là các bạn lau thật sạch, không để nó dính máu và dính nước. Lưu ý ha, máu và nước là kẻ thù của sashimi. Mình sẽ nghiêng con dao với góc thấp nhất có thể. Mình nghiêng con dao của mình khoảng cường độ chừng 5 độ thôi các bạn. Nếu như mà các bạn mà nghiêng con dao nhiều quá thì con dao mình nó sẽ ăn xuống cái miếng thịt đó luôn. Trước đây khi mà đi học ở Úc á, là mình đã chứng kiến một cái thí nghiệm. Đó là một con cá tươi và một con cá đã dính máu và nước. Sau 2 tiếng như vậy á, thì mình soi kính hiển vi vào á, thì mình thấy rất là nhiều cái vi sinh vật ở trong đó. Thậm chí có cả những con trùng nữa các bạn. Nguy hiểm lắm. Để lóc vảy được á, thì các bạn chỉ cần con dao thật là bén thôi. Sau đó các bạn đi từ từ ngược xớ với lại cái vảy cá hồi là được ha. Đối với cái phần vảy mà gần bụng á, các bạn phải để cái tay ở dưới như thế này ha, để kê lên để các bạn có thể cắt được dễ dàng hơn. Rồi tiếp theo á là mình sẽ lấy phần đầu của cá ra. Mình sẽ lấy sát theo cái đầu cá ha, để mình tận dụng được hết phần thịt. Cắt theo cái vây của nó bên hông nè. Đó. Cắt một bên rồi mình dùng 2 tay, một tay mình cầm vào hốc mắt cá, tay còn lại cầm phần đuôi. Mình tránh cầm phần giữa, lý do là mình cầm phần giữa nó sẽ bị bể thịt cá nha. Cầm như thế này và mình chuyển qua. Tiếp theo cũng theo cái vết đó, sát đầu mình cắt để mà mình tận dụng luôn hết phần thịt.
Tới đây mình sẽ dùng cái xúc tay của mình và mình ấn nhẹ một cái cho đứt hẳn cái phần đầu ra. Đây mình đã được phần đầu, đã được lấy rời ha. Mình sẽ cắt đầu cá ra làm đôi nha các bạn. Phần đầu cá này á, mình sẽ sử dụng làm lẩu nabe cũng được nè. Mình làm nướng muối cũng được, hoặc là nướng teriyaki. Để mà cắt đầu cá được an toàn, vì đầu cá rất trơn các bạn sẽ cầm ở hai bên hông như thế này. Một tay ở trong hốc cá, một tay á, thì giữ ở ngay cái phần này nè. Phần mang cá màu đỏ như thế này mình cắt ra luôn. Nếu như các bạn là những người sử dụng tay phải á, thì phần đuôi cá của mình á, lúc bắt đầu phi lê cá lúc nào cũng nằm ở phía bên tay trái của mình, và phần đầu cá nằm phía bên tay phải. Phần bụng cá lúc nào cũng gần phần bụng của mình, phần lưng cá hướng ra xa. Trước hết á, là mình sẽ cắt cái phần bụng cá ha. Từ phần bụng cá mình sẽ cắt một đường dài, mình mở cho tới phần đuôi. Và khi mà mình cắt á, mình sẽ sử dụng trọng tâm của lực vào trong ngón trỏ của mình. Mình đã mở một đường, đó là bước 1. Bước thứ hai, mình cũng dựa trên cái đường mà mình vừa mở á, mình kéo sâu vào bên trong cho tới khi cái đầu dao của mình cảm nhận được một cái đường xương ở giữa. Sau đó mình cắt một đường ngang ngay đuôi nè ha. Rồi, từ rìa ngoài ở đây, ngay sát phần xương này, thì mình sẽ để con dao của mình sát phần xương trên. Và khi mà mình cắt đó các bạn, mình có xu hướng hơi đè con dao mình xuống ha, với một góc khoảng 5 độ thôi. Và nhẹ nhàng mình chỉ có kéo dao nha các bạn. Cương kéo dao rất là nhẹ nhàng qua, chứ Cương không cắt. Cương chỉ kéo dao thôi các bạn, cho tới hết. Sau đó Cương sẽ được nửa miếng phi lê đầu tiên nha. Tiếp theo mình sẽ sử dụng dao của mình để mà mình lấy những cái phần vụn ra. Mình hơi lướt sơ như thế này, khoảng cách. Mình sẽ lấy cái phần này ra trước nha các bạn, để một lát nữa khi mà mình cắt ngang qua mình không có bị vướng khúc này. Để phi lê phần còn lại, các bạn sẽ kê con dao ở phía dưới còn lại của miếng cá và các bạn cắt ngang qua. Khi đã đến hết rồi, các bạn nghiêng dao khoảng 90 độ và các bạn kéo về, thì mình sẽ được miếng phi lê của mình đã được thành công 2 miếng như thế này nha. Các bạn lưu ý là khi mà mình nhổ xương á, luôn luôn là cái hướng mà nhổ xương của mình là từ phần đuôi hướng lên. Có nghĩa là cái phần đầu ở đâu thì mình kéo theo hướng cái phần đầu của mình kéo theo hướng đầu nha các bạn. Các bạn thấy là Cương đang rút cái phần xương của mình hướng về cái phần đầu, hướng về phần đầu nha. Làm được điều này thì cái con cá hồi của mình nó không bị vỡ thịt. Trước đây người ta không có sử dụng bụng để mà cho phần sashimi. Tuy nhiên sau này khi mà nhu cầu của khách hàng càng ngày càng nhiều, là người ta muốn ăn tươi nuốt sống luôn, cái phần bụng nữa. Đó, người ta ăn vào người ta thấy béo quá, người ta bắt đầu người ta làm luôn phần sashimi bụng cá hồi. Rồi bây giờ Cương sẽ lấy cái phần xương của phần bụng cá hồi ra ha. Cách lấy phần xương của phần bụng này, mình sẽ để phần thân dao ở trên cái đỉnh xương này ha, và mình kéo một đường, kéo cho tới khi mà dao của mình hết dao rồi đó, tới cái phần đỉnh dao này nè, mình mới múc lên. Từ phần rìa ngoài của mình sẽ đo vào khoảng 8 ngón tay và mình sẽ lấy được cái block đầu tiên. Tiếp tục 8 ngón tay, mình sẽ chia ra làm như vậy. 8 ngón tay. Phần sashimi mà Cương sử dụng sắp tới là có cả phần sashimi lưng và phần sashimi bụng cá hồi luôn nha. Từ phần ngoài như thế này mình sẽ đo khoảng 4 ngón tay vào nha. Mình cắt một đường xuống. Đây là phần lưng. Rồi từ phần bụng, từ phần ngoài này mình cũng đo 4 ngón tay vào luôn. Mình cắt xuống ha. Mình cắt xuống như thế này. Đây là phần bụng. Mình sẽ sử dụng hai phần này cho sashimi cá hồi.
Còn phần này mình sẽ sử dụng cho nhiều mục đích khác và những tập sau tôi sẽ giới thiệu sau nha. Từ phần lưng này để mà mình lấy phần da mình có thể lấy từ phần dưới này ha, mình cắt ngang qua để mà mình lấy da đi ha. Khi mà đem nguyên con cá hồi về thì cách hay nhất để mà xử lý nó là mình kêu hội bạn gì của mình về ha, mình biểu diễn một số kỹ năng ngày hôm nay mình học, sau đó mình tận dụng được cái phần sashimi đó luôn, cộng thêm tình cảm anh em chị em mình rất khắng khích hơn rất là nhiều. Để mà cắt ra miếng sashimi mình nó đẹp hơn á thì mình sẽ sử dụng cái phần đầu dao này nè, mình dựa vào thớt nha. Sau đó mình nghiêng ở một góc khoảng 45 độ, mình nghiêng qua bên trái của mình khoảng một góc 45 độ và lưỡi dao mình cũng hướng lên trên một góc 45 độ. Sau đó mình sẽ cắt thẳng một đường xuống nha các bạn, một đường một thôi như thế này nha các bạn. Tiếp theo mình lại cắt như vậy, theo cái đường đó mình còn cắt như vậy. Nó sẽ nằm trong cái phần bụng cá hồi của mình. Phần bụng cá hồi của mình sẽ cắt theo cách khác ha. Phần bụng cá hồi trước hết đó là mình sẽ làm cho nó trở nên một miếng ngang như thế này. Đó, phần này mình sử dụng để mà cắt nigiri nha. Còn phần bụng này mình cắt cái phần da nó ra ha. Sau đó mình cũng cắt xuống một miếng vừa ăn. Trọng lượng nó rơi vào khoảng 15g cho tới 20g nha các bạn. Đây là cho phần bụng. Tiếp theo phần này mà mình muốn tận dụng lại á, mình có thể cắt theo phương pháp mà cắt nigiri mà tôi đã hướng dẫn cho các bạn ở tập đầu tiên á. Sau khi cắt cá xong rồi á, thì bây giờ mình tới phần trang trí nha. Khi mà mình trang trí cho sashimi cá hồi á thì cái phần wasabi và phần gừng của mình nó sẽ nằm ở hướng bên tay phải. Lý do là khi mà thực khách họ ăn á, họ sẽ sử dụng cái đũa của họ và họ tiện tay họ gắp vào phần wasabi trước ha. Còn gừng á, gừng với mục đích là mình sẽ thanh lọc vị lại. Nếu như mà trên bàn ăn của mình nó có nhiều món khác nhau thì gừng này có nhiệm vụ là thanh lọc lại cái vị miệng của mình để mình có thể thưởng thức lại nhiều món khác nhau. Để mà làm cái phần gừng này nè, Cương sẽ bật mí là cái cách làm của nó là mình sẽ sử dụng gừng non và mình sẽ ngâm chung với lại giấm, đường và muối. Cách làm như thế nào thì Cương sẽ giới thiệu trong tập sắp tới nha. Các món ăn kèm là thông thường là ở Việt Nam mình rất là ưa thích, đó là rong nho thôi. Mình sẽ cho một ít vào đây cho lạ miệng. Và như vậy là mình đã làm xong set sashimi cá hồi của mình rồi. Tôi, Eddie Cương Nguyễn, chúc các bạn thực hiện món ăn này thành công. Nhớ like, subscribe và share kênh của mình nhé. Và đừng quên là đặt câu hỏi về cho chương trình. Mình sẽ sẵn sàng để mà trả lời các câu hỏi của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé.